Hãy cùng xem bối cảnh. Năm 2015, máy bay không người lái giao bánh mì kẹp thịt, đồng hồ theo dõi nhịp tim của bạn và trò chơi điện tử xóa nhòa ranh giới với thực tế. Nhưng có một trò chơi khác, cuộc chiến văn hóa. Và các game thủ, bạn đột nhiên ở tuyến đầu. Những trò chơi bạn chơi, những nhân vật bạn yêu thích, giờ đây chúng là những chiến trường. Hãy đón chào các nhà hoạt động, không phải những nhân vật phản diện hoạt hình, mà là những nhóm thực sự coi văn hóa đại chúng là độc hại. Họ huy động, viết kiến nghị và nhằm vào danh tiếng và lợi nhuận của các công ty. Một trong những tiếng nói lớn nhất. Một nhóm người Úc tên là Collective Shout. Đối với họ, đó không bao giờ chỉ là một trò chơi. Họ thấy một mối liên hệ giữa các nhân vật siêu tình dục hóa và tác hại trong thế giới thực. Họ lập luận rằng những gì chúng ta chơi định hình thái độ của chúng ta, ngay cả khi chúng ta không nhận ra. Trong khi bạn đang chiến đấu với các boss, họ đang chiến đấu để thay đổi trò chơi hoặc cấm nó. Đây không phải là thiện đấu với ác. Đó là một cuộc tranh luận lộn xộn về nghệ thuật, kiểm duyệt và ai được quyền quyết định điều gì là chấp nhận được. Chúng ta sẽ phân tích Collective Shout, phương pháp của họ, những người chỉ trích họ và tại sao cuộc chiến này lại quan trọng đối với bất kỳ ai đã từng cầm tay cấm chơi game. Hãy sẵn sàng, đây sẽ là một cuộc hành trình. Vậy, họ là ai? Collective Shout bắt đầu như một phong trào quần chúng ở Úc. Nhiệm vụ của họ chống lại sự vật hóa phụ nữ và tình dục hóa trẻ em gái trong truyền thông và văn hóa đại chúng. Động lực chính là Melinda Tankard-Raced, tác giả, diễn giả và cựu cố vấn chính phủ. Nền tảng của cô trong báo chí và hoạt động dựa trên đức tin định hình cách tiếp cận của họ. Họ nói về chính sách, viết bài xã luận và tập hợp cộng đồng. Niềm tin cốt lõi của họ, hình ảnh tình dục hóa liên tục không phải là vô hại. Nó thúc đẩy các vấn đề thực sự như bạo lực và sức khỏe tâm thần kém. Đối với họ, đó là về sức khỏe cộng đồng, không phải sự khắt khe. Họ định hình các chiến dịch của mình là bảo vệ xã hội, không chỉ là sở thích cá nhân. Bằng cách hỏi tại sao các tập đoàn lại kiếm lời từ nội dung có hại, họ đẩy các công ty vào thế phòng thủ. Chiến lược này đã biến hộ từ một nhóm nhỏ thành một lực lượng lớn trong các cuộc chiến văn hóa của Úc. Và ảnh hưởng của họ chỉ đang tăng lên. Làm thế nào họ thực sự khiến trò chơi bị cấm hoặc quảng cáo bị gỡ bỏ? Tất cả là về chiến lược. Đầu tiên, họ chọn một mục tiêu, có thể là một trò chơi, một bài hát hoặc một quảng cáo mà họ thấy là vượt quá giới hạn. Sau đó là tiếng kêu gọi, truyền thông xã hội phối hợp thông cáo báo chí và kiến nghị. Họ làm nổi bật những nội dung gây tranh cãi nhất, khiến không thể bỏ qua. Nhưng họ không chỉ nhắm vào những người sáng tạo, họ nhắm vào toàn bộ hệ sinh thái. Họ đã vận động hành lang để chặn thị thực của các nghệ sĩ và gây áp lực lên Hội đồng phân loại Úc để cấm trò chơi. Các nhà phát triển đã phải kiểm duyệt các trò chơi như Saints Row và State of Decay cho thị trường Úc. Động thái mạnh mẽ nhất của họ nhằm vào các nhà cung cấp dịch vụ thanh toán như PayPal và Visa để cắt đứt nguồn tài trợ cho các ngành công nghiệp mà họ phản đối. Họ biết rằng trong một thế giới tư bản, việc đánh vào tiền bạc sẽ có hiệu quả. Điều đó gây tranh cãi, nhưng nó mang lại kết quả. Đó là cách họ trở nên hiệu quả và gây chia rẽ đến vậy. Đây là lúc mọi thứ trở nên lộn xộn. Mỗi chiến dịch đều gây ra một cuộc tranh luận bảo vệ những người dễ bị tổn thương hay bảo vệ quyền tự do ngôn luận. Collective Shout nói rằng tự do ngôn luận không phải là tuyệt đối. Nội dung có hại cần có giới hạn. Những người ủng hộ coi họ là một sự kiểm soát đối với các ngành công nghiệp chạy theo lợi nhuận mà bỏ qua sức khỏe cộng đồng. Đối với họ, cầm một trò chơi không phải là kiểm duyệt, đó là trách nhiệm. Nhưng những người chỉ trích, nghệ sĩ, nhóm tự do dân sự, game thử, coi đây là chủ nghĩa thanh giáo hiện đại. Họ lập luận rằng Collective Shout xuyên tạc nội dung và gây ra sự hoảng loạn đạo đức. Đối với họ, đó là kiểm duyệt, đơn giản và rõ ràng. Người lớn nên chọn những gì họ tiêu thụ. Họ cảnh báo rằng việc cấm trò chơi hôm nay có thể có nghĩa là cấm sách hoặc phim vào ngày mai. Câu trả lời, họ nói, là nhiều lời nói và kiến thức về truyền thông hơn, không phải gỡ bỏ mọi thứ khỏi kệ. Sự xung đột này là trọng tâm của cuộc chiến văn hóa, không có câu trả lời dễ dàng. Cộng đồng game thủ không chấp nhận điều này một cách dễ dàng. Khi Collective Shout nhắm vào một trò chơi yêu thích, phản ứng dữ dội ngay lập tức, các kiến nghị phản đối, meme và hashtag tràn ngập Internet. Game Thư lập luận rằng nhóm này không hiểu trò chơi, chọn lọc những khoảnh khắc và bỏ qua ngũ cảnh. Họ thấy sự châm biếm và các chủ đề trưởng thành không chỉ là giá trị gây sốc. Các nghệ sĩ cũng phản đối. Khi thị thực của Tyler, The Creator bị chặn, nó đã gây ra một cuộc tranh luận quốc gia về tự do nghệ thuật. Những người chỉ trích nói rằng Collective Shout là chống lại nghệ thuật, sử dụng sự hoảng loạn đạo đức để bịt miệng. Nhóm này khẳng định họ đang đấu tranh vì sức khỏe cộng đồng, không phải chống lại sự sáng tạo. Nhưng cuộc tranh luận bị phân cực, sự tinh tế bị mất đi, và đó là tiếng la hét nhiều hơn là đối thoại. Các vấn đề thực sự vật hóa và tự do ngôn luận bị chôn vùi trong tiếng ồn, và cuộc chiến văn hóa vẫn tiếp diễn.
Vậy điều này để lại cho chúng ta điều gì? Collective Shout buộc phải có những cuộc trò chuyện khó khăn về phân biệt giới tính và bóc lột. Nhưng phương pháp của họ đặt ra những câu hỏi thực sự về việc ai quyết định điều gì là chấp nhận được. Sự phản đối không chỉ là tiếng ồn, đó là về nỗi sợ hãi về đạo đức bị áp đặt và sự mất mát tự do sáng tạo. Tất cả chúng ta đang cố gắng cân bằng an toàn và tự do, bảo vệ và thể hiện. Nhưng khi những điều này xung đột, ai sẽ vạch ra ranh giới? Chính phủ, tập đoàn, nhà hoạt động hay chúng ta? Trong một thế giới bão hòa với truyền thông, câu hỏi đó càng trở nên khó khăn hơn. Trò chơi chưa kết thúc và nước đi tiếp theo là của chúng ta.